Xin chào các anh chị và các bạn. Hôm nay thì tôi phân tích cái ưu và cái nhược điểm của cái việc mà chúng ta mua được cái tài sản không đồng. Tức là chúng ta không phải bỏ ra tiền có thể mua được một tài sản do chính mình sở hữu. Nghe vậy thì có vẻ rất là hot. Thực sự nó cũng có những cái ưu cái nhược điểm riêng của những cái chương trình như vậy. Tức về bản chất thì chúng ta phải hình dung rằng cái tài sản nó được định giá về mặt giá trị và giá cả. Bất kể một cái tài sản nào cũng vậy anh chị ạ. Nó được định giá một tài sản bằng cái giá trị và giá cả. Trong cái giá trị đấy thì nó cũng có rất nhiều các ngóc ngách. Còn giá cả thì rất là dễ hiểu. Giá cả là đắt hay rẻ, phù hợp hay không phù hợp. Vâng, dựa vào cái yếu tố đó thì chúng ta đã phân tích được ngay là cái ưu và cái nhược điểm của chúng. Thứ nhất là cái ưu điểm thì chúng ta không cần tiền, không có tiền mà chúng ta lại mua được tài sản. Điều đó rất là tuyệt vời. Điều đó sẽ giúp được rất nhiều người. Chúng ta chưa có tiền, chúng ta vẫn sở hữu được những tài sản. Đó. Nhưng với cái nhược điểm thì tôi phân tích luôn, bởi vì cái ưu cái nhược điểm mà tôi phân tích song song luôn. Cái nhược điểm là nếu mà ta sở hữu cái tài sản đó mà giả sử nó không đúng cái giá trị đó, nó không đúng với cái giá cả đó, thì điều đó nó cũng rất là bất lợi. Tức là cái tài sản đó được định giá ở một thời điểm trong tương lai chẳng hạn. Tôi lấy ví dụ cho các anh chị và các bạn dễ hình dung là, ví dụ tao mua một cái tài sản 2 tỷ đồng mà 2 năm sau tao mới phải trả tiền. Và cái việc định giá cái tài sản đó ở cái giá 2 tỷ là phù hợp. Thì đương nhiên chúng ta đang rẻ được mỗi một năm là 100 triệu. Tức là 2 năm là nó được 200 triệu. Cộng với lại cái giá trị sử dụng các anh chị ạ. Giá trị sử dụng của cái tài sản đó đem lại. Đó, thì mỗi tháng cũng sẽ vào cái ngưỡng tầm 10 triệu đồng chẳng hạn. Vậy thì 2 năm chúng ta cũng được khoảng quanh đó là trên dưới 200 triệu. Vậy thì cái giá hiện tại của tài sản đó mà các anh chị cân nhắc cảm thấy là nó so với cái giá trị của nó thì cân bằng giữa cái mức khoảng 400 triệu thì là ok. Ok ở cái khía cạnh là ta không cần đồng tiền mà ta vẫn mua được tài sản. Và tài sản đó thì sau 2 năm cái giá trị thực của nó so với cái lợi nhuận của nó đem lại là bằng bình hòa. Thì đó là cái lợi về lợi thời gian, không có tiền cũng mua được. Với các nhà đầu tư thì nếu cái giá trị tài sản đó sau 2 năm nó có độ tăng trưởng thì điều đó là quá tuyệt vời. Bởi vì được lợi của rất nhiều yếu tố. Yếu tố thứ nhất là lợi về mặt dòng tiền hàng tháng. Yếu tố thứ hai thì đó là về mặt gia tăng được giá trị tài sản. Đó. Còn cái nhược điểm ở cái khía cạnh này thì tôi phân tích cho các anh chị cũng phải cân nhắc rằng, nếu các anh chị nào đó là công chức với cái nguồn thu nhập ổn định, đều đặn, không có yếu tố thu nhập ngoài đột phá, thì nếu chúng ta sử dụng những cái phương pháp này chúng ta cũng mua được tài sản. Nhưng một điều mà chúng ta hình dung rằng cái tài sản đó được trả dần trong 30-35 năm thì mỗi một tháng sau này các anh chị phải trả rơi vào 15 triệu đồng một tháng. Và cái áp lực lớn ở chỗ là cái thu nhập hàng tháng các anh chị có được, trừ đi cái khoản phải trả tầm 15 triệu đồng một tháng cả gốc cả lãi. Trong suốt cái quá trình
30 đến 35 năm ấy, thì đó là một cái điều cũng áp lực rất lớn, và rất dễ là các anh chị sẽ vướng vào một cái gọi là làm cả đời để trả nợ. Đó thì các anh chị và các bạn cũng phải cân nhắc trước khi ra những quyết định.